Trong 21 hòn đảo lớn nhỏ của quần đảo Nam Du thì đảo Hòn Máu là một trong những hiện tại đang hot và VIP nhất trên khu du lịch Nam Du. Để ra được đảo Hòn Máu thì các bạn xuất phát từ Hòn Lớn. Từ Hòn Lớn chúng ta đi bằng các phương tiện du thuyền, ghe ngư dân thì mất thời gian hơn 1 giờ đồng hồ là tới đảo Hòn Máu. Trong 21 hòn đảo lớn nhỏ của quần đảo Nam Du các bạn thì mỗi một cái hòn đảo đều là có một cái vẻ đẹp riêng. Có nghĩa là 21 hòn đảo thì nó có 21 cái vẻ đẹp và 21 cái thế mạnh riêng. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Nam Du, nhất là Hòn Máu, đảo Hòn Máu là có cái gì đẹp, có gì hay, có gì hấp dẫn. Thì hôm nay cũng mời tất cả các cô chú, anh chị và các bạn cùng xem với mình trên đảo Hòn Máu. Chào các bạn nha, chào tất cả các cô chú, anh chị và các bạn. Hiện tại là mình đang trên đảo Hòn Máu luôn các bạn ơi. Đây, trên đảo Hòn Máu thì nó có một cái bãi cát, một cái view như thế này đây. Thì nó cũng như những cái hòn đảo khác, nhưng mỗi một cái hòn đảo nó đều có một cái nét đẹp riêng, đều có một cái đặc trưng của nó. Đảo bên kia thì hồi nãy là bãi biển tắm mà nó có đá chút đỉnh nha. Còn đặc biệt Hòn Máu là bãi tắm toàn là cát mịn như thế này đây. Hồi nãy ở bên đảo Hai Bà Đập các bạn thì là cát trắng nha. Nhưng mà đặc thù bên khu du lịch Hòn Máu này thì cát nó ngã một cái màu vàng, trông rất là đẹp. Cho nên tất cả du khách đến đây là đều trải nghiệm. Còn đây là cái không gian ở trong mắt nhìn của Lai Cam các bạn. Từ cái không gian độ cao từ 50-70 mét thì mình nhìn xuống, nhìn thấy rất là tuyệt vời, rất là hữu tình. Non nước, trời mây, biển cả đều hội tụ cả các bạn. Đây là khu đông dân cư, khu đông dân cư cũng có làng chài luôn. Mỗi một cái đảo đều có một cái làng chài riêng, mỗi một cái chợ thành lập theo cách kiểu buôn bán của người dân trên đảo. Đại đa số của người dân trên đảo Hòn Máu này cũng sống bằng cái nghề đánh bắt luôn các bạn. Chủ yếu là đại đa số là rơi vô trường hợp là đánh bắt là nhiều. Nuôi cá lồng bè, cái lượng nuôi cá lồng bè của quần đảo Nam Du thì đảo Hòn Máu cũng là một trong những đảo hiện tại là đang có thế mạnh, có một cái nguồn thủy sản cung cấp cho khu du lịch rất là lớn các bạn. Cái diện tích đảo Hòn Máu này thì nó tầm khoảng hơn 3.000 mét này các bạn. Quy mô nó nhỏ thôi, nhưng mà dân cư thì sống rất là đông đúc. Nó cũng đều có lộ chạy vòng đảo nha. Đường lộ xe nó chạy cũng hơn 1 cây số các bạn. Cho nên mình đến đây mình muốn thuê xe hay là mình đi bộ để chạy để tham quan thì nó rất là dễ. Ví dụ như mình muốn thuê xe lên mình chạy rảo một vòng thì mình chạy để cho mình biết. Còn không thì mình đi bộ thôi, nó cũng khoảng tận hơn 1 cây số. Chủ yếu là đến khu làng chài, đến khu chợ xem coi cuộc sống người dân như thế nào.
xuống đây thì vô tư, check in selfie vô tư thoải mái. Nhớ mình cũng ngồi nước, tại vì đi nào mà cũng bãi của người ta cho nên ta cũng để xuống đường. Nhưng mà đến đây thì chỉ cần cũng còn này đi thôi. Đây, để cái hàng quán. Ôi tốt là kia luôn, bãi này tốt kia luôn. Trời mà kia cũng là Tây Ninh là đang chuyển mưa đó các bạn. Tất cả người dân ở đây thì cũng sống bằng cái nghề đánh bắt. Ở đây đó là khoảng 98% là người ta đánh bắt, khai thác hải sản, nuôi trồng hải sản. Còn lại 20% là những người buôn bán. Buôn bán với ở đây cũng có trường học luôn nha các bạn. Ở đây cũng có trường, tuy rằng là ở xa những trung tâm đảo được nhưng mà nó vẫn có trường học. Nó cũng là một cái điểm nhỏ, gọi là cái điểm lẻ, nhưng mà nó cũng có đủ lớp, từ lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4, lớp 5 đi. Mình cũng có mấy ông bạn là giáo viên dạy học trên đảo này nè. Bản thân mình là giáo viên, hiện tại là đang công tác trường tiểu học Trần Quốc Toản, xã Lại Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang. Nơi của mình đó là khu du lịch Sơn. Nói chung hồi xưa giờ cũng biết Hòn Máu nhiều rồi, mình chỉ chưa có chi nhánh qua bên Nam Du. Đợt này mở rộng thêm, mình phát triển thêm nữa, mở rộng chi nhánh thêm nữa là quần đảo Nam Du. Cho nên mình tranh thủ mình đi, mình chia sẻ những cái điểm, những cái đảo để khách có nhu cầu đến khu du lịch Hòn Sơn hay là khu du lịch Nam Du. Nói chung là Nam Du là nó thuộc quần đảo này. Thì các bạn có thể liên hệ với mình. Ở đây mình có số điện thoại, Facebook, Zalo, có nhận khách tour, combo, tự túc. Có nghĩa là các bạn đi theo cái diện nào thì mình phục vụ cái diện đó. Các bạn tour trọn gói, combo hay là đi tự túc. Thì ở đây mình có phục vụ vé, phòng nghỉ đầy đủ. Ngoài ra thì mình có phục vụ thêm cái nữa là đi lặn ngắm san hô. Mình có ghe thuyền á, ví dụ như mình mướn cái chiếc ghe người dân đi 5-7 người, đó là mình muốn đi chung nhóm trong team mình thôi. Như ngày hôm nay nhóm mình team mình cũng đi trong nhóm. Quá tuyệt vời, đúng là mỗi một nơi đều có một cái nét đẹp riêng thì để ngồi mình để coi hồi đi về lại bên kia luôn, chứ khu này bây giờ quá trời, nước nó trong veo, cát nó trắng mịn luôn. Nói chung giờ này là tại vì mình cố gắng mình quay hình ảnh cho đẹp thôi chứ chưa có tắm được. Chứ tầm khoảng 4 giờ tất cả du khách thích tắm bên đây lắm. Tại vì cái bãi này nó sạch dữ lắm. Cát nó trắng mịn luôn, mà nước nó trong tới mức độ là các bạn nhìn thấy biết rồi đó. Nó trong tới mức độ mà cát mà nó trắng nó mịn kiểu này để là các bạn hiểu rồi. Dữ luôn á. Nãy hai bờ đập thì nó cũng có một cái view rất là đẹp, cũng bãi cát trắng. Nhưng mà bên đây cũng cái cát trắng mà trắng có dèo, nó ngã màu vàng tí. Quá tuyệt vời khu vực này. Ở đây là trong cái tem mình ở đây chắc uống nước nghỉ ngơi ở đây, nghỉ ngơi nằm uống nước nghỉ ngơi, có thể ngủ một giấc tầm khoảng 4 giờ, còn rồi muốn chạy tắm biển. Đây các bạn ơi, nãy giờ mình chia sẻ dưới khu mặt bãi rồi, bây giờ mình sẽ gạo một vòng coi về cái khu vực ở trên đảo này bà con phải sống sao nè. Còn mình tranh thủ mình đi đến đây bà con trên đảo sống như thế nào. Thì ở cái video trước đó các bạn, ở cái video trước thì mình cũng có làm cái video là hướng dẫn đi Nam Du 3 đảo, là một là đảo Nam Du, 2 đảo Hòn Lớn, 2 là đảo Hai Bà Đập, 3 là đảo Hòn Máu. Nhưng mỗi một cái video, mỗi một cái đảo như vậy thì mình chỉ lướt nhẹ, cái tổng quát bên ngoài thôi, chứ mình không có đi sâu vô trong cái khu làng chài và cái khu người dân sinh sống. Thì ở cái video này mình sẽ xin chia sẻ vô bên trong coi cái làng chài bà con sinh sống như thế nào. Thì thấy trước tiên thì khu này cũng dân cũng đông đúc đó nè các bạn. Ồ, có nhà Mai Thái luôn nè.
ở trên đảo nằm cách được một cái nhà máy Thái như thế cũng là một đá một vấn đề nữa các bạn. Tại vì cát đá bây giờ ta không có cho khai thác từ dưới biển hay là trên núi nữa, mà là cát đá vận chuyển từ đất liền cho không đó các bạn. Cho nên mà cắt được một cái nhà máy Thái như vậy là ở trên đảo này cũng là dạng nhất nhì những người trên đảo. Có một cái quán cà phê, quán này lớn, quán này quá hấp dẫn. Để mình đi trên này một tí xuống này uống cà phê, cái quán này quá đẹp. Cái đảo Hòn Máu hiện tại thì nó cũng mới phát triển đây các bạn nha, cho nên cái người dân tạm thời thì ta chưa có biết kinh doanh về du lịch gì mấy đâu, chỉ có một vài hộ, một vài người thôi, còn tất cả là phải sống ta lệ thuộc vô vấn đề là đánh bắt hải sản. Một số là phải sống về ghe thì đánh bắt hải sản, còn lại là người ta sản xuất nuôi cá lồng bè. Thì nuôi cá lồng bè ở đây thì chủ yếu người ta nuôi cá bớp và cá bớp, mú trân trâu và một số loài cá khác. Đây là khu chợ bán cũng nhiều đồ nha các bạn, không bán đồ tập quá. Đảo này đảo nhỏ, và như các bạn đến đây thì các bạn thuê xe vài chục ngàn, ở 50, 30 chạy dạo vòng để biết được khu dân cư người dân nó sống như thế nào thì cũng được. Còn không thích đi bộ thì mình đi bộ thôi. Bán đồ cũng rất là đông đúc. Nói chung ở một cái xã đảo mà được buôn bán như thế này là quá trời phúc rồi các bạn ơi. Nói chung là tất cả người dân ở đây ta sống ta còn lạc hậu so với những khu khác, nhưng mà ở cái hòn, ở một cái đảo xa như thế này mà được tập trung buôn bán như thế là quá tuyệt vời. Đây có một cái cầu cảng nữa, ở bên kia mình có lên một cây cầu cảng rồi, nhưng bên đây mình lên đi một cây nữa. Cây cầu cảng bên kia thì nó nằm về một cái bãi khác rồi, bên đây là một cái bãi khác nữa nè, nhưng mà tại mình quên cái tên bãi đó. Chứ thường ở hòn ở đảo là phải sống người ta phân thành bãi, mỗi một cái bãi là nó có cái tên gọi khác nhau, mặt chướng hoặc là mặt nam như đó các bạn. Cầu cảng bên kia thì nó dài hơn cái cầu cảng bên đây, cầu cảng bên đây nó bị ngắn. Sẵn tiện hôm nay mình chạy lướt lên trường học, chia sẻ mình thăm cái ông bạn già cũng dạy về cùng mình với mình luôn các bạn này. Đây là cái đoạn đường lên trường học. Tự nhiên là trường đang sửa rồi các bạn, đang xây cắt sửa rồi. Để mình điện cho ông bạn mình nói thôi. Anh Tâm có bên Hòn Máu không? Trường đang xây cắt, đang sửa sang, cho nên là ông bạn mình chắc ông đi ra ngoài uống phê, mình điện mình hỏi cho, nhờ ông chia sẻ về những cái thông tin, tiết lộ những cái thông tin trên đảo, học sinh đồ học như thế nào, có những cái chính sách gì ưu tiên đối với học sinh bà con trên đảo. Tại vì ảnh là giáo viên dạy trên đảo này hiện tại cũng gần 20 mấy năm rồi các bạn, năm nay nó cũng 27, 28 năm rồi đó, cũng là lão làng chứ hồi xưa sống ở trên đảo này còn khổ nữa. Người dân sống được như gì là quá trời tuyệt vời, chứ trước đó rất là khổ. Hồi nãy mình có chạy ngang chỗ quán, chỗ khu ngã tư mình thấy ông ngồi đó mà mình không biết. Bây giờ ông đang chỉ mình chạy ra chỗ cái ngã tư này, cái khu quẹo này nè, đúng rồi đây nè. Đây Anh đang nằm võng đây. Chào anh Tâm. Anh công tác trên đảo này cũng gần 30 năm rồi đó các bạn. Ông lớn tuổi rồi các bạn ơi, anh lớn tuổi rồi anh cũng ngại chia sẻ, nên anh em uống ly cà phê xong rồi thôi mình trở lại đòn. 10 giờ nãy giờ anh em nghỉ ngơi uống nước rồi, check in selfie. Tới giờ phút này tắm biển, trải nghiệm tắm biển quá tuyệt vời. Phong cảnh nơi đây thì các bạn ơi, không nơi nào đẹp bằng nơi này, không nơi nào đẹp bằng chỗ này. Cát thì trắng mịn, biển thì nước trong veo. Đây là khu du lịch Nam Du, nhưng mà nó thuộc về là một cái đảo riêng biệt, đó là Hòn Máu. Mỗi một nơi, mỗi một cái đảo là nó đều có một cái nét đẹp riêng. Hai Bà Đập thì có cái nét đẹp của Hai Bà Đập, Hòn Máu thì nó có nét đẹp của Hòn Máu. Nam Du, Hòn Lớn, mỗi một cái hòn đảo khu du lịch Nam Du là gồm có một cái vẻ đẹp khác nhau. 21 hòn đảo lớn nhỏ thì nó có 21 cái vẻ đẹp riêng biệt. Đây
là cái vẻ đẹp của hòn máu. Tem mình thì chỉ thích check in selfie thôi chứ không thích tắm biển. Tem mình chủ yếu là ngắm san hô. Chiều mát thì tất cả du khách đến đây thì trải nghiệm với một cái bãi cát trắng như thế này này, trắng mịn luôn. Cát trắng. Video chia sẻ về đảo Nam Du đến đây cũng nói lời chia tay rồi các bạn. Các bạn thấy video hữu ích thì cũng xin đăng ký, cũng xin các bạn, các cô chú anh chị đăng ký ủng hộ kênh để giúp mình có động lực